người về đây thăm làng chùa quê mẹ và làng sen quê cha, xúc động bồi hồi người rơi giọt lệ. Bên mái nhà tranh thương đất mẹ nghèo, đi suốt cuộc đời mới về thăm quê hương, gặp lại tiếng thôi của gặp lại tiếng thôi mẹ ngồi dệt vải, gặp lại dòng trầm đến trắng cha đọc thơ, gặp lại tuổi thơ đi nghe hát câu đò đường. Hồ Chí Minh người về thăm quê mang theo bao kỷ niệm. Hồ Chí Minh người để lại quê hương nỗi nhớ không nguôi. Báo cáo chứ. Có khi phải làm thêm một ngụm nước rồi. Đúng rồi, hát đứng là ngồi như này chỉ được 70% công lực thôi. Cái bài khác là đỡ cao.